Quý vị đang theo dõi kênh YouTube của trường doanh nhân HBR. Quý vị và các bạn thân mến, thế hệ Z là những người sinh từ năm 1997 trở đi, đó là theo định nghĩa của Forbes. Và chúng ta có thể khẳng định rằng thế hệ Z đã và đang đánh dấu những bước đi đầu tiên trong nguồn nhân lực hiện tại và chúng ta có đủ lý do để tin rằng họ sẽ làm mọi thứ rung chuyển khi sở hữu những ưu thế và kỳ vọng mới tại nơi làm việc. Và để có thể thu hút được những nhân tài trẻ tuổi này về với doanh nghiệp của mình, hãy cùng trường doanh nhân HBR tìm hiểu rõ hơn về họ qua bài học Thế hệ Z không thích nhảy việc và những điều kỳ lạ ở những đứa trẻ sinh ra những năm 2000. Là một nhà tuyển dụng nhân sự, sứ mệnh của bạn là phải phát hiện và thích nghi với sự khác biệt giữa thế hệ Millennial, những người sinh từ năm 1980 đến 1998 và thế hệ Z. Mặc dù hai nhóm nhân sự trẻ này đều được đánh giá cao và có khả năng về kỹ thuật, công nghệ tiên tiến, nhưng cũng có nhiều sự khác biệt quan trọng cần lưu ý nếu bạn muốn thu hút về công ty những nhân tài lý tưởng nhất. Đặc điểm đầu tiên đối với nhân sự thế hệ Z đó là tính ổn định trở thành một trong những tiêu chí ưu tiên khi thế hệ Z chọn việc. Tính ổn định vốn là một trong những hạng mục đáng được cân nhắc của mỗi người khi đứng giữa các cơ hội nghề nghiệp, nay lại càng trở thành mối quan tâm đặc biệt đối với thế hệ Z. Điều này không quá ngạc nhiên, vì đây là những người đã chứng kiến gia đình của họ đi qua cuộc đại khủng hoảng tài chính toàn cầu những năm 2008. Trái ngược hoàn toàn với thế hệ Millennial, thế hệ được mệnh danh là những con người thích nhảy việc, thì nguồn nhân sự mới này lại có xu hướng tìm kiếm và gắn bó lâu dài với một vị trí công việc, đặc biệt là trong các ngành công nghiệp tăng trưởng cao như chăm sóc sức khỏe và công nghệ. Thế hệ Z cực kỳ bị thu hút bởi các cơ hội và môi trường startup. Một nghiên cứu của Annie Lohr cho biết 61% học sinh trung học, những người thuộc thế hệ Z theo đuổi ước mơ thành lập công ty hoặc tự kinh doanh thay vì trở thành nhân viên ở một công ty nào đó. Thông tin này sẽ phần nào định hình lại các nỗ lực tuyển dụng của các công ty và chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến môi trường làm việc trong tương lai. Nếu bạn muốn thành công ở mảng tuyển dụng nhân sự, chỉ ít bạn phải hiểu điều gì ở một người khởi nghiệp và các mô hình startup lại thu hút nguồn nhân lực tương lai này đến như vậy. Chỉ khi đó, bạn mới có thể kết hợp hiệu quả những điểm thu hút của các mô hình này vào các cơ hội nghề nghiệp mà bạn muốn thu hút nhân tài. Đối với thế hệ Z, tỷ lệ ứng viên sở hữu bằng đại học, cao đẳng cũng giảm đi. Ở các nước phương Tây, việc chứng kiến các thế hệ đi trước của mình cùng với các khoản vay nợ sinh viên đến hàng chục nghìn đô la đã phần nào làm thay đổi cái nhìn của thế hệ Z đối với nền giáo dục chính quy. Đặc biệt, trong thời kỳ toàn cầu hóa như hiện nay, xu thế này càng không ngoại lệ ở các nước trên thế giới, trong đó có cả Việt Nam. Sẽ không mấy ngạc nhiên khi những Zr sẽ có được những hướng đi khác thay vì thi vào đại học hay là cao đẳng. Những góc nhìn mới về sự cần thiết của giáo dục đại học chắc chắn sẽ tác động mạnh mẽ đến hoạt động tuyển dụng nhân sự tại các doanh nghiệp, tổ chức còn đang thiếu hụt một lượng lớn các ứng viên chất lượng. Và đối với những nhà làm nhân sự thì cũng phải lưu ý rằng thế hệ Z luôn đặt ra câu hỏi cho công nghệ và những tác động tiêu cực của nó. Bởi hơn ai hết, thế hệ này là những người chứng kiến sự ra đời của hàng loạt nghiên cứu, báo cáo và tự nhận thức được việc sống trong một môi trường kết nối 24/7 với công nghệ và đặc biệt là mạng Internet đã phần nào hạn chế sự phát triển của các kỹ năng giao tiếp, thiết lập, duy trì và phát triển các mối quan hệ con người. Đặc biệt là đối với thế hệ trẻ. Theo Digital HR Tech, vấn đề trên không chỉ là mối quan tâm của các nhà tuyển dụng mà còn là mối lo ngại của chính bản thân các thế hệ Z. Ý tưởng cai nghiện các thiết bị điện tử dần trở thành chủ đề được nhắc đến rộng rãi. Ngày nay, có nhiều ZR vốn nghiện công nghệ đã dần cố gắng kiểm soát điều này mà họ cho là mối nguy đối với chất lượng cuộc sống và thành công trong tương lai. Và thế hệ Z cũng hoàn toàn có thể được so sánh là một thế hệ của YouTube. Có thể nói, một cách hiệu nghiệm để thu phục cả trái tim và linh hồn những người thuộc thế hệ Z đó là sử dụng video. Các tin tuyển dụng và tài liệu đào tạo dưới dạng video sẽ cực kỳ quyền lực trong việc thu hút những con người có thể dành cả đời để chụp ảnh selfie và xem video trên smartphone, hơn hẳn những nội dung là dưới dạng văn bản như hiện nay.
Lịch làm việc 9 to 5 cũng chính là một vấn đề lỗi mốt đối với thế hệ Z mà các nhà tuyển dụng nhân sự nên chú ý. Thế hệ Z được ví như những con người cô đơn và thích làm việc độc lập. Đâu đó, người ta lý giải cho việc này bởi những hạn chế trong kỹ năng giao tiếp và kết nối với mọi người xung quanh do ảnh hưởng của việc nghiện công nghệ. Khả năng này cũng không hoàn toàn là vô lý, bởi thực tế là không mấy người thuộc thế hệ này hứng thú với việc có mặt ở công ty từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều, bởi chỉ đơn giản họ nghĩ vì sao lại phải đấu tranh với dòng người trên đường để có mặt ở công ty 8 tiếng mỗi ngày, trong khi hoàn toàn có thể kết nối với bất kỳ ai chỉ với vài chạm trên smartphone hay là laptop. Và đối với họ, một môi trường làm việc lý tưởng là nơi tôn trọng mọi sự khác biệt. Thế hệ Z là nguồn nhân lực đa dạng nơi không có chỗ cho sự kỳ thị về sắc tộc, giới tính và kể cả giới tính thứ ba. Không thể phủ nhận rằng đây là những người cực kỳ tiến bộ về mặt xã hội và trông đợi điều tương tự ở các nhà lãnh đạo công ty và doanh nghiệp. Bởi vậy, họ luôn dành những kỳ vọng nhất định vào trách nhiệm xã hội từ những vị lãnh đạo của mình. Giống như thế hệ Millennial, thế hệ Z muốn làm việc cho một công ty có trách nhiệm với xã hội. Các công ty liên quan đến các vấn đề về phá hoại môi trường, phân biệt đối xử hoặc lừa dối nhân viên trong các vấn đề tài chính sẽ phần nào bị hạn chế cơ hội mang về cho mình những ứng viên tốt nhất từ thế hệ này. Tóm lại, mỗi thế hệ mới đều có những mong đợi và kỳ vọng riêng. Nhà lãnh đạo, nhà tuyển dụng nhân sự đi đầu sẽ là những người nhận ra sự khác biệt trên và đưa ra những chiến lược cạnh tranh hiệu quả. Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù là cả hai thế hệ Millennial và thế hệ Z đều có chung nhiều ý tưởng và kỳ vọng, nhưng luôn có những sự khác biệt thực sự nổi bật mà bạn phải nắm bắt kịp thời để đưa ra định hướng, chiến lược nhân sự để có thể thu hút được họ một cách hiệu quả nhất. Những nhà lãnh đạo tiến bộ luôn làm mới mình cùng với những xu thế công nghệ mới nhất và có trách nhiệm với xã hội sẽ luôn là những người vững nhất và dẫn đầu trong tương lai không xa. Và trường doanh nhân HBR luôn hy vọng rằng bài học tìm hiểu về thế hệ Z ngày hôm nay sẽ giúp quý vị và các bạn có những hướng đi mới hơn để xây dựng chiến lược tuyển dụng nhân sự, thu hút nhân tài. Còn bây giờ, cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.